thiên địa còn hoang mang, người tiên lẫn lộn với người phàm. Ai không nhà ở núi đá, uống nước nguồn người hương hoa, đời ăn hoa cùng sống thiết tha. Loài có cây nhiều khi biết nói, với côn trùng nô đùa vui chơi, với giống người nhận nhớ suốt đời. Rồi sao trời liền núi với non, rồi sao trời liền thác với sông. Bắt thú cầm thả lên không trung, bắt thú rừng đuổi nơi sơn lâm, bắt giống người vào thế gian mênh mông. Mưa gió, giông tô, giông tô, nguy biên, nguy biên. Đó, cuộc đời nguy khó, nước với mây sông trong cây rừng tuyết đông lạnh lùng. Đại bao thiên thu, đời đông dân cư, chia nhau sống riêng tâm đoàn. Lập nên giang sơn, lập nên quê hương, sao đông đúc như chim ngàn. Rải trong không gian, người đi muôn phương. Người thì tìm mảnh đá mà giao, người thì tìm hạt giống trong cây. Người từ từ khi tìm được ra lửa đào, đến khi tìm được súng giết nhau, loài của người cũng chưa thôi ác tàn đủ. Thu quang rồi dẫn đông quang, đông đi là những phương về, đi trong cuộc sống gian truân, bàn chân ta dậy nếp phong trần. Đường đường vạn lý, bước chân dầm muôn trùng, nhìn vào sự ký, bước chân gia hải hùng. Đi theo núi đồi, đi tìm một ngày mai, sống trong nghịch cảnh còn đi đến suốt đời.